Giới thiệu cho anh em dòng máy hàng mít chuyên sắt hộp mỏng cho anh em mình nha, đang test trải nghiệm của khách hàng trên sắt hộp mỏng rất là mỏng luôn, hàng như thợ hàng anh em. Mà dòng này hiện tại đang là dòng máy hàng mít Sazoke thế hệ mới, có thể hàng mít và hàng que, đi theo máy là cuộn dây hàng cho anh em mình luôn 1 kg, súng mít đầy đủ nè, kìm hàng kẹp mát nè. Dòng này hiện tại bên mình đang có chương trình giảm giá rất là sâu, anh em có thể mua dễ dàng và về làm thợ luôn anh em ơi. Đây ạ, rất là tuyệt vời nha, rất là đơn giản và rất là dễ hàng. Anh em có thể đặt mua qua số hotline hoặc đến với các chi nhánh của Máy Móc Việt Nam. Cảm ơn anh em ạ.